ngày mùng 1 tháng 10, kỷ niệm mùng 1 tháng 10. Vũ Hòa ngày hội hát ca, cụ ông cùng với cụ bà về đây, vui cùng họp mặt hôm nay, chúc mừng các cụ tuổi này vẫn vui. Mỗi năm cứ đến tháng 10, vào ngày mùng 1 khắp nơi đổ về, hội trường ở giữa miền quê, vang vang tiếng hát vọng về sáu thôn. Xa nghe tiếng hát, hát đổ giòn, nhìn trông các cụ môi son má hồng. Bài đầu thể dục thành công, cụ nào cũng bộ áo hồng áo xanh. Hội trường già trẻ vây quanh, lắng nghe các cụ lão thành hát ca. Giọng chèo cò lả ngân nga, tưởng như đang ở quê nhà hôm nay.